Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao chỉ cần đổi hướng giường ngủ, cuộc sống của một người có thể thay đổi hoàn toàn, từ sức khỏe, công việc cho đến vận mệnh? Nghe có vẻ khó tin, nhưng trong phong thủy, chiếc giường không chỉ là nơi để nghỉ ngơi, mà còn là trung tâm năng lượng nuôi dưỡng cả thân và tâm. Trong suốt nhiều năm nghiên cứu và quan sát, tôi nhận ra rằng giấc ngủ của một người chính là bức tranh phản chiếu năng lượng sống của họ. Nếu giường ngủ đặt sai hướng, dòng khí trong phòng bị xung, người ngủ sẽ dễ bất an, mất ngủ, thậm chí gặp khó khăn trong công việc và các mối quan hệ. Ngược lại, khi giường được đặt đúng vị trí, năng lượng sinh khí bắt đầu lưu thông. Tâm người trở nên yên hơn, trí sáng hơn và vận khí cũng dần thay đổi. Tôi từng gặp một người phụ nữ. Suốt nhiều năm, chị sống trong mệt mỏi, công việc trì trệ, sức khỏe suy yếu, tinh thần nặng nề. Chị không hề biết rằng nguyên nhân nằm ngay trong chính căn phòng ngủ của mình. Và chỉ sau một lần đổi hướng giường, mọi thứ trong cuộc sống chị bắt đầu thay đổi. Từ giấc ngủ, tâm thái cho đến những cơ hội mà chị không ngờ tới. Theo kinh nghiệm của tôi, mỗi ngôi nhà đều có khí và mỗi con người đều có mệnh. Khi hướng ngủ của ta thuận với khí của đất trời, thân và tâm sẽ được nuôi dưỡng đúng cách. Và đó chính là lúc phong thủy thật sự phát huy sức mạnh. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào câu chuyện ấy, để hiểu vì sao một thay đổi nhỏ trong không gian ngủ lại có thể mở ra một vận mệnh hoàn toàn mới. Và quan trọng hơn, làm thế nào để bạn có thể tự điều chỉnh năng lượng trong ngôi nhà của chính mình để đón bình an, hạnh phúc và thịnh vượng. 1. Giường ngủ nơi tụ khí và dưỡng mệnh. Trong phong thủy, phòng ngủ được xem là tĩnh cung, nơi con người phục hồi năng lượng sau một ngày dài đối diện với cuộc sống. Giấc ngủ không chỉ để nghỉ ngơi, mà còn là khoảnh khắc cơ thể và tâm hồn hấp thụ sinh khí của đất trời, giúp tái tạo năng lượng cho cả thân, tâm, vận mệnh. Theo quan niệm phong thủy, mỗi hướng giường là một dòng chảy năng lượng. Nếu giường được đặt đúng hướng, phù hợp với bản mệnh của gia chủ, năng lượng ấy sẽ tự nhiên lan tỏa, giúp người ngủ dễ đi vào giấc, tinh thần minh mẫn, sức khỏe ổn định và công việc thuận lợi. Ngược lại, nếu hướng giường nghịch mệnh hoặc phạm vào dòng khí xung, năng lượng âm sẽ tích tụ, khiến tâm trí rối loạn, giấc ngủ chập chờn, dễ sinh bệnh, thậm chí ảnh hưởng đến các mối quan hệ trong gia đình. Theo kinh nghiệm của tôi, trong suốt hơn 20 năm tư vấn phong thủy nhà ở, tôi từng gặp rất nhiều trường hợp như vậy. Một trong số đó là chị Hòa, một người phụ nữ ở tuổi trung niên, có công việc ổn định, cuộc sống tưởng chừng bình yên. Nhưng suốt 2 năm liền, chị luôn cảm thấy kiệt sức, mất ngủ triền miên và công việc thì gặp trục trặc không ngừng. Tôi đến thăm, vừa bước vào phòng ngủ đã thấy ngay đầu giường quay về hướng Tây Bắc, mà chị lại mang mệnh mộc vốn khác với hành kim của hướng này. Điều đó đồng nghĩa với việc năng lượng trong lúc chị nghỉ ngơi luôn bị nghịch khí, như người đi ngược chiều gió, càng cố gắng càng mệt mỏi. Tôi khuyên chị một điều rất đơn giản. Chị thử xoay giường về hướng Đông Nam, hướng tương sinh với mệnh mộc. Đó là hướng đón ánh mặt trời buổi sớm, nơi dương khí khởi phát, tượng trưng cho sự sinh sôi, hy vọng và khởi đầu mới. 3 ngày sau, chị gọi lại, giọng đầy ngạc nhiên và nhẹ nhõm. Không hiểu sao, tôi ngủ ngon hẳn, sáng dậy thấy khoan khoái, người nhẹ nhõm hơn. Thậm chí trong công việc, những việc tưởng khó cũng dần được tháo gỡ, cảm giác như có một luồng gió mới thổi vào đời mình vậy. Tôi chỉ mỉm cười. Không phải phép màu gì cả, mà là năng lượng đã được lưu thông đúng hướng. Khi giường, khí mệnh hòa cùng một nhịp, tâm sẽ an, và khi tâm an, vận tự nhiên cũng thuận. Phong thủy không thay đổi vận mệnh bằng những điều huyền bí. Nó chỉ giúp con người sống đúng với nhịp của tự nhiên, để khí, tâm, thân cảnh cùng vận hành trong sự hài hòa. Và đôi khi, chỉ một thay đổi nhỏ như xoay lại hướng giường cũng đủ để xoay lại cả dòng chảy năng lượng trong cuộc đời mình. 2. Hướng giường và năng lượng tâm lý. Theo phong thủy, phòng ngủ là nơi giao thoa giữa thân và tâm, giữa phần hữu hình là cơ thể và phần vô hình là năng lượng sống bên trong mỗi người. Giường ngủ vì thế không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất mà còn tác động trực tiếp đến trạng thái cảm xúc, tư duy và năng lượng tinh thần. Khi đầu giường quay về hướng xung khắc với bản mệnh, dòng khí âm thường tích tụ ở khu vực đầu, nơi chứa não bộ và trung tâm ý thức. Điều này khiến năng lượng dương không thể lưu thông tự nhiên, từ đó sinh ra mệt mỏi, căng thẳng, dễ mất ngủ hoặc suy nghĩ tiêu cực. Nhiều người không biết, cứ nghĩ là do stress hay công việc. Nhưng thật ra, chính không gian nghỉ ngơi đang xung khí với bản thân họ. Tôi từng gặp rất nhiều trường hợp như vậy. Có một anh nhân viên văn phòng trẻ, thường xuyên mất ngủ, tâm trạng bất ổn dù không gặp áp lực gì đặc biệt.
Khi đến xem, tôi thấy đầu giường của anh đặt đúng vào hướng Tây, hành kim mạnh, trong khi anh thuộc mệnh hỏa, kim khắc hỏa. Điều đó lý giải vì sao giấc ngủ của anh luôn nặng nề, tinh thần dễ rối loạn. Sau khi tôi khuyên anh đổi hướng giường về Đông Nam, hành mộc, tương sinh với hỏa, chỉ 2 tuần sau, anh nhắn lại: "Thầy ơi, không biết có phải do trùng hợp không, mà mấy hôm nay tôi ngủ ngon, sáng dậy thấy vui và có năng lượng hẳn." Tôi chỉ cười và nói, không phải trùng hợp đâu, mà là khí trong phòng cuối cùng đã chảy đúng hướng. Theo kinh nghiệm của tôi, phong thủy không phải phép màu, cũng không phải mê tín. Đó là khoa học về sự hài hòa giữa con người và môi trường sống, về cách năng lượng tự nhiên tương tác với tần số của mỗi cá nhân. Khi bạn đặt giường ở hướng hợp mệnh, cơ thể sẽ hấp thụ khí lành thuận chiều, giống như khi ta quay mặt về hướng gió mát, hít một hơi thật sâu và tự nhiên cảm thấy dễ chịu hơn. Điều quan trọng là hiểu đúng bản chất. Phong thủy không thay đổi số phận, mà giúp bạn điều chỉnh năng lượng để sống thuận theo tự nhiên, giảm xung đột, tăng hòa khí. Khi năng lượng ngủ được nuôi dưỡng đúng cách, giấc ngủ sâu hơn, tâm trí nhẹ hơn. Và từ đó, mọi mặt trong cuộc sống, sức khỏe, công việc, các mối quan hệ cũng dần hài hòa theo. Đừng xem nhẹ phòng ngủ hay hướng giường. Đôi khi, chỉ một sự thay đổi nhỏ trong cách sắp đặt cũng có thể mở ra một sự thay đổi lớn trong tâm thế sống. Bởi vì khi khí lưu thông đúng hướng thì tâm cũng bắt đầu an. Và khi tâm an, cuộc đời tự nhiên cũng thuận. 3. Khi năng lượng đổi, vận mệnh cũng đổi. Tôi vẫn nhớ rất rõ câu chuyện về người phụ nữ năm ấy, một câu chuyện nhỏ nhưng chứa đựng trọn vẹn tinh thần của phong thủy. Sau khi được tôi hướng dẫn đổi lại hướng giường, chị không dừng lại ở đó. Chị bắt đầu dọn dẹp lại toàn bộ căn phòng, lau sạch bụi bám lâu ngày, bỏ đi những vật cũ gắn với kỷ niệm buồn, rồi treo thêm vài bức tranh có ánh sáng và sắc màu tươi tắn. Không gian ấy, vốn từng nặng nề và lạnh lẽo, dần trở nên ấm áp và đầy sức sống. 1 tháng sau, khi tôi quay lại, chị mỉm cười nói: "Không chỉ tôi ngủ ngon hơn, mà chồng tôi cũng ít cáu gắt hẳn, còn cái vui vẻ hơn." Mọi thứ trong nhà bỗng nhiên dễ chịu, nhẹ nhõm lạ thường. Và rồi chị nói một câu khiến tôi nhớ mãi: "Hóa ra, thay đổi nhỏ nhất cũng có thể mở ra cánh cửa lớn nhất." Không phải tôi đổi giường để đổi vận, mà là đổi cách nhìn, đổi năng lượng trong chính mình. Đó chính là cốt lõi của phong thủy chân chính. Phong thủy không phải là việc bạn đặt một món đồ ở đâu hay xoay hướng bao nhiêu độ, mà là cách bạn cảm nhận và hòa hợp với không gian sống của mình. Bởi không gian chỉ là hình, còn tâm mới là gốc. Nếu tâm chưa an, thì dù giường hướng tốt, nhà hướng đẹp, năng lượng vẫn rối. Nhưng khi tâm bạn sáng, lòng bạn yên, thì bất cứ góc nhỏ nào trong nhà cũng có thể trở thành nơi sinh khí, nơi an trú của bình yên. Theo kinh nghiệm của tôi, nhiều người tìm đến phong thủy với mong muốn đổi vận, nhưng họ quên rằng phong thủy chỉ là chiếc gương phản chiếu nội tâm. Khi bạn thay đổi cách sống, cách nghĩ, năng lượng bên trong cũng thay đổi theo. Mà khi năng lượng đổi, vận mệnh tự nhiên cũng chuyển. Vì vậy, khi bạn dọn lại phòng ngủ, thay đổi hướng giường hay sắp xếp lại ngôi nhà, hãy làm bằng một tâm thế biết ơn và yêu thương. Đừng xem đó là một nghi lễ mê tín, mà hãy coi đó là một cách gửi năng lượng tích cực cho chính mình và người thân. Mỗi lần bạn chạm vào món đồ, lau đi một lớp bụi, là một lần bạn gột sạch điều cũ kỹ trong lòng. Mỗi khi bạn mở cửa sổ đón nắng, là bạn mời ánh sáng của bình an đi vào cuộc sống. Phong thủy không thay bạn sống khác, nhưng nó giúp bạn nhìn lại bản thân, hiểu vì sao có những điều chưa thuận, và chỉ cho bạn con đường để hòa mình với dòng năng lượng của đất trời. Và đôi khi, chỉ cần một thay đổi nhỏ, một hướng giường, một góc nhìn, một hơi thở tĩnh lặng, cũng đủ để đánh thức vận mệnh đang ngủ yên trong chính bạn. Câu chuyện của người phụ nữ ấy thật ra không phải chuyện may rủi, mà là một bài học sâu sắc về sự giao hòa giữa tâm và cảnh, giữa thế giới bên ngoài và thế giới nội tâm bên trong mỗi người. Phong thủy, nếu hiểu đúng, không phải là phép màu thay đổi vận mệnh, mà là một nghệ thuật sống thuận theo tự nhiên, biết lắng nghe năng lượng của đất trời và biết điều chỉnh bản thân để hòa hợp với dòng chảy ấy. Bởi ngôi nhà là thân thể và tâm hồn ta chính là linh hồn của căn nhà. Khi ta biết dọn lại không gian quanh mình, thật ra ta đang dọn lại tâm mình. Khi ta mở cửa sổ đón ánh sáng, là ta đang mở lòng đón bình an. Khi ta xoay lại hướng giường, cũng là ta đang xoay lại hướng của cuộc đời, từ mệt mỏi sang an nhiên, từ lạc lối sang thấu hiểu. Theo kinh nghiệm của tôi, suốt hơn 20 năm nghiên cứu và quan sát phong thủy nhà ở, tôi nhận ra rằng mọi sự thay đổi đều bắt đầu từ một chuyển động rất nhỏ.
Chỉ cần bạn chịu nhìn lại, chịu thay đổi, thì chỉ một căn phòng sáng hơn, một hơi thở chậm lại cũng đủ để khơi thông dòng năng lượng đã bế tắc bấy lâu trong chính bạn. Một hướng giường đúng có thể giúp bạn ngủ yên, nhưng một tâm thế đúng mới giúp bạn sống yên. Và khi tâm bạn an, mọi phong thủy đều tự động trở nên tốt. Vì vậy, nếu dạo gần đây bạn cảm thấy cuộc sống nặng nề, mỏi mệt, hãy thử bắt đầu bằng những điều thật giản dị. Sắp lại góc phòng, thay hướng giường, mở cửa sổ. Và quan trọng hơn hết, mở lòng mình. Vì đôi khi, chỉ cần một thay đổi nhỏ lại có thể mở ra cả một chương mới cho cuộc đời bạn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến cuối video hôm nay. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này hữu ích, hãy để lại một bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn. Nhấn like, đăng ký kênh Tâm Thanh Tịnh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Hãy chia sẻ video này đến những người bạn yêu thương. Bởi biết đâu, chỉ một lời chia sẻ nhỏ hôm nay cũng có thể giúp ai đó tìm lại bình an trong chính căn nhà và tâm hồn của họ. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo của Tâm Thanh Tịnh. Chúc bạn an lành, ngủ ngon và sống trong năng lượng tích cực mỗi ngày.